Xin chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh. Hôm nay chúng ta sẽ giải kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 Trung học phổ thông năm học 2023-2024, khóa ngày 6 tháng 6 năm 2023. Môn thi tiếng Anh, ngày thi ngày 6 tháng 6 năm 2023. Thời gian làm bài 90 phút. Đề thi chính thức của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh. Các em thân mến, chúng ta đi vào làm bài nhé các em. Phần thứ nhất, từ câu 1 đến câu 14, thí sinh chỉ viết mẫu tự A, B, C hoặc D đại diện cho câu trả lời đúng vào phần answer. Câu số 1, với những phần gạch dưới phát âm khác so với những từ khác. Thì đây ta thấy câu B có chữ tờ các em. Thường tiếng ED này mà có chữ tờ, chữ R thì đọc thành X đó. Như vậy câu 1 là câu 1B. 1B ta đọc là consistent, còn lại là đọc thành chữ tờ, chữ D. 1B. Câu số 2, từ nào có phần gạch dưới phát âm khác so với những từ còn lại. Này là village, lighting, litter, river. Như vậy A, C, D đọc là Y, còn câu B tôi đọc là I, lighting, 2B. Câu số 3, từ nào có phần nhấn âm khác so với những từ còn lại. Reflect, intent, excite, eager. Như vậy câu 3 mình thấy là câu D. Câu D nhấn âm đầu. Câu 4, từ nào có phần nhấn âm khác so với những từ khác. Happening, response, benefit, reasonable. Như vậy mình thấy câu B là response nhấn âm 2. 4B. Câu số 5, học sinh nói với giáo viên. Học sinh nói rằng đổi mới công nghệ thì rất là quan trọng. Giáo viên nói rằng chắc chắn rồi, chúng có thể có cả hai là tiết kiệm tiền và bảo tồn nguồn tài nguyên của trái đất. Như vậy đây là và, tiết kiệm tiền và bảo tồn. Và thì ta dùng chữ N, cho nên câu 5 ta dùng câu 5B. Câu số 6, Harry nói với Lan rằng người Việt Nam làm lễ ngày độc lập của họ khi nào. Lan mới trả lời rằng họ làm lễ ngày độc lập vào ngày 2 tháng 9. Vào ngày ta dùng chữ on. Câu 16C. Câu số 7, David nói với Nancy rằng thảm họa thiên nhiên nào thường xảy ra ở nước Mỹ. Thì Nancy mới nói là lốc xoáy thường khá tấn công quốc gia. Tức là lốc xoáy thường tấn công quốc gia. Thì A là ô nhiễm, B là thảm họa, C là diệt chủng, câu D là bão. Như vậy câu 7 là mình chọn thảm họa nào. Thảm họa nào thường xảy ra ở nước Mỹ thì mình chọn 7B, disaster. Câu số 8, Thomas nói với Tài Nguyễn rằng thời tiết ở thành phố Hồ Chí Minh vào mùa hè như thế nào. Tài Nguyễn mới nói rằng nó thường rất là nóng, nhiệt độ thường giữa 29 độ cho đến 38 độ C. Như vậy câu 28 này mình chọn C là between. Câu số 9, Mike nói với Sarah rằng chúng ta đang tìm một nghệ sĩ tài năng cho chương trình âm nhạc tháng tới. Sarah mới nói rằng Anna, bạn của tôi, một người hát dân ca rất là tốt, rất là hay, có lẽ là thích hợp. Như vậy đây là thay thế cho người thì ta dùng who. Câu số 9, 9A, Matt mới nói với Helen rằng bạn nghĩ gì về giáo viên hóa học của bạn. Helen mới nói rằng anh ấy thật là tuyệt, anh ấy luôn luôn động viên học sinh của anh ấy làm điều tốt nhất của họ. A là động viên, B là gửi, C là hãy để, D là làm. Như vậy ta chọn câu số 10 là động viên là A. Câu số 11, Kevin ở
trường mới của anh ấy thì như thế nào? Đó là ông bố hỏi bà mẹ. Bà mẹ mới trả lời rằng anh ấy đã không khó khăn để kết bạn và trở nên rất là tốt. Như vậy câu 11 là mình chọn trở nên, là mình chọn e-getting là câu 11 đi. Câu số 12. Câu 12, Long hỏi Khoa rằng các họa sĩ có ý tưởng cho các tác phẩm của họ như thế nào? Khoa mới nói rằng giấc mơ có lẽ là nguồn cảm hứng. A là thuận tiện, B là lợi thế, C là cảm hứng, D là giải trí. Như vậy ta lấy C, inspiration là nguồn cảm hứng. Giấc mơ có lẽ là nguồn cảm hứng của họ. 12C. 13. Daisy David nói Daisy nói rằng vẫn còn một chút lo lắng về điều đó bây giờ. Thành thật mà nói. Như vậy câu này, câu A là chúc mừng, chúc bạn may mắn trong kỳ thi. Câu B, chúc cuối tuần vui vẻ. Câu C, vẫn còn ở đó, bye bye. Câu D, tôi sẽ ở đó. Như vậy đối với câu 13 thì mình chọn câu A các em. 13 là chúc may mắn trong kỳ thi. Câu 14, Emma mới nói rằng xin lỗi, tôi bị kẹt xe. Thì Matt mới nói rằng đó là ý kiến hay. Vâng, bạn đúng. C là tôi không đồng ý với bạn nhiều hơn. Câu D là không có gì, tôi chỉ vừa bắt đầu. Như vậy câu 14 mình chọn câu D, 14D. Ta qua phần 2. Nhìn vào cái biển báo này và một cái thông báo đây này. Chọn câu trả lời tốt nhất. Viết ký tự A, B, C, D đại diện cho câu trả lời đúng vào phần answer. Biển báo này cho biết điều gì? Bạn không thể sử dụng nước miễn phí ở đây. Bạn không thể đụng vào vòi nước đang sử dụng. Không tắt vòi nước. Đừng để vòi nước bật lên sau sử dụng. Như vậy câu 15 mình chọn D. Đừng để vòi nước mở ra khi sử dụng. Sử dụng mình đi rồi đến nước nó chảy hết. Vậy 15D. Qua câu 16. Cuộc thi sáng tạo giới hạn từ 300. Chủ đề thành phố tương lai của chúng ta. Thời hạn nộp bài là 14 giờ ngày 6 tháng 6 năm 2023. Thì cái chú ý cho chúng ta biết điều gì? Chú ý này cho chúng ta biết điều gì? Các thí sinh sẽ thiết kế tương lai của họ trong 300 từ. Các thí sinh sẽ bàn về thành phố của họ trong tương lai trong 5 giờ. Các thí sinh sẽ tạo ra thành phố tương lai với hơn 300 phút. Các thí sinh sẽ viết về thành phố tương lai trong 300 từ. Như vậy ta thấy đây là giới hạn là 300 từ. Thì câu 16 ta chọn 16D. Qua phần 3. Chọn từ ABCD mà tốt nhất để điền vào khoảng trống trong mỗi cái đoạn văn sau. Từ câu 17 đến câu 22, thí sinh chỉ viết mẫu tự A, B, C hoặc D đại diện cho câu trả lời đúng vào phần answer. Chào buổi tối. Chào mừng tất cả đang đến với chương trình khoa học vui của chúng ta. Tuần này chúng ta đã nhận được nhiều câu hỏi về cuộc sống trên mặt trăng. Chúng ta đã nói chuyện với một số chuyên gia và đây là những gì chúng ta phải tìm ra. Không có nước hoặc là không khí trên mặt trăng. Tất cả thì yên lặng. Không có, bởi vì tất cả thì yên lặng bởi vì nó không có không khí. Khi nó không có không khí thì nó không dao động, cho nên nó không dao động, cho nên là nó rất yên lặng bởi vì không có không khí. Tất nhiên thì sẽ không có âm nhạc, âm thanh, không có các dòng sông, các hồ. Tất cả thì rất là lạnh.
Nhiệt độ thì đi xuống tới 151 độ C, dưới zero, tức là âm 151 độ C. Nhưng suốt ngày thì nó tăng lên trên 100 độ C, trên zero, có nghĩa là trên 100 độ C dương. Có nhiều cái hố, cái miệng tròn rất là lớn trên mặt trăng. Chúng được gọi là miệng núi lửa. Có hơn 300.000 miệng núi lửa. Cũng có những ngọn núi cao. Ngọn núi cao nhất trên mặt trăng là khoảng 26.000 feet, hoặc là 8.000 mét. Và đây là một điều gì rất là thú vị cho bạn. Trên mặt trăng, bạn sẽ cân nặng khoảng 1/6 những gì bạn cân ở trên trái đất. Nếu bạn nặng 50 kg, trên mặt trăng bạn sẽ cân nặng chỉ ít hơn là 8 kg. Bạn sẽ có thể nhảy rất là cao, thậm chí cao hơn cả bất kỳ nhà vô địch Olympic nhảy cao nào trên thế giới. Bạn có thể đi những bước rất là dài, và có lẽ bạn sẽ không ngủ rất là tốt, bởi vì một ngày trên mặt trăng trải qua 2 tuần. Vì vậy, liệu có cuộc sống trên mặt trăng không? Tôi sẽ để lại câu hỏi cho bạn để chính bạn trả lời trong thảo luận nhóm. Thì đối với cái bài đọc này mình sẽ trả lời. Câu số 17 là có những điều chúng ta phải tìm ra, là cái này là phao wow. Như vậy 17 là mình chọn A nha các em, 10 bỏ 17A. 18, tất cả yên lặng bởi vì không có không khí, cho nên 18 mình chọn B, because. Câu 19, nhiệt độ đi xuống 151 độ C, dưới 0 độ. Thì đây là nhiệt độ, là mình chọn 19A, temperature. Câu 20, ngọn núi cao nhất trên mặt trăng. Như vậy ngọn núi cao nhất thì mình chọn the highest. Câu C, 20C. Câu 21, và đây là những gì rất thú vị cho bạn để biết. Như vậy 21 là thu canal là 21D. Sang câu 22, rất là cao, những bước rất là cao, thậm chí còn cao hơn cả nhà vô địch Olympic. Như vậy thậm chí, câu 22 là thậm chí thì tôi chọn là even. Như vậy câu 22C. Ta đi qua phần 4. Đọc đoạn văn sau thì mình chọn từ câu 23 đến câu 26. Thí sinh viết đầy đủ từ true hoặc false vào ô trả lời. Một cách viết khác đều không được chấm điểm. Đối với câu 27 và 28, thí sinh chỉ viết mẫu tự A, B, C hoặc D đại diện cho câu trả lời đúng vào phần answer. Bây giờ mình đọc bài đọc các em. Tất cả những ngày lễ, tôi nghĩ ngày tốt nhất là ngày của mẹ. Nó thì rất đặc biệt đối với gia đình khá lớn như gia đình của tôi. Tôi nhận ra rằng ngày của mẹ tôi đã nhận ra rằng mẹ đã làm nhiều năm như thế nào, và tất cả những điều tuyệt vời mẹ đã làm cho các con của bà ấy. Vì vậy năm này, cha tôi, hai chị em của tôi và tôi, cậu con trai duy nhất trong gia đình, quyết định làm một dịp đặc biệt ngày của mẹ cho mẹ của chúng tôi. Cha tôi nghỉ lễ từ văn phòng của ông ấy. Chị em của tôi và tôi về nhà từ trường sau bữa ăn trưa. Chúng tôi có kế hoạch tạo ra cái ngày như là một ngày Giáng sinh. Chúng tôi trang trí nhà cửa với những hoa đầy màu sắc, những cây nến và những thịt nhỏ trên cái lò nướng. Mẹ tôi thường làm điều đó vào ngày Giáng sinh cho chính mình.
Chị của tôi ăn mặc rất là đẹp. Cha của tôi thì mang một cái chiếc cà vạt mà mẹ của tôi đã mua cho ông ấy vào ngày sinh nhật của ông ấy. Tôi thì thật sự hào hứng với ý kiến rằng tôi là một người sẽ mua cho mẹ một cái nón lụa mới từ tiền của cha tôi đã bí mật gửi cho tôi trước đó. Tôi muốn gửi đến mẹ một sự ngạc nhiên lớn. Chúng tôi thuê một chiếc xe hơi có động cơ mà sẽ đưa chúng tôi đi về một vùng quê tươi đẹp gần đó. Mẹ của tôi hiếm khi được cư xử như vậy. Bà ấy thì bận rộn nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa hầu hết thời gian. Và tất nhiên vùng quê thì rất là xinh đẹp. Lái xe ngàn dặm về miền quê sẽ là thật hào hứng đặc biệt đối với mẹ. Mẹ tôi xứng đáng được những điều như thế. Thì câu 23, đây là gia đình với 5 người, 5 thành viên. Như vậy tôi, 2 chị em là 3, ba tôi là 4. Tôi, 2 chị em tôi, cậu con trai và 3 tôi nữa, như vậy là 5 người. Là câu A là câu trả lời đúng. Những đứa trẻ ở nhà suốt cả ngày để làm lễ ngày của mẹ. Như vậy cái này, câu này trong bài không đề cập. 24 là phone. Câu 25, những đứa trẻ luôn luôn giúp đỡ mẹ trong việc trang trí nhà cửa cho dịp Giáng sinh. Dịp đây là dịp ngày của mẹ chứ không phải dịp Giáng sinh, cho nên câu 25 này phone. Câu 26, cậu con trai trong gia đình thì có trách nhiệm mua cho mẹ một cái nón lụa như là một món quà. Như vậy câu 26 này là true. Câu 27, đoạn văn thì nói về cái cách mà gia đình chuẩn bị cho ngày của mẹ. Ngày như thế nào, ngày lễ như thế nào là tốt nhất cho gia đình? Hào hứng như thế nào khi đưa về vùng quê, lái xe vào vùng quê, về miền quê thì hào hứng như thế nào khi mọi người làm lễ ngày của mẹ? Như vậy cái đoạn văn này thì nói là cái cách mà gia đình chuẩn bị cho ngày của mẹ, cho nên 27 ta dùng 27A nha các em. Rồi sang câu 28, mẹ trong câu chuyện thì có nghĩ từ văn phòng. Như vậy là 3 chứ không phải mẹ, câu này là 3 nè. Ngày mẹ trong cái chuyện thì được mang đồ đẹp nhất trong ngày của mẹ. Như vậy cái này cũng không đúng, là chị mang đồ mặc đẹp nhất chứ không phải là mẹ. Thì câu C thì rất là bận rộn với việc nhà. Như vậy câu 28C này đúng nè. Mẹ trong câu chuyện thì rất là bận rộn với công việc nhà. Còn tận hưởng lái xe, đưa những đứa trẻ về miền quê. Như vậy câu 28 mình chọn đúng nhất là 28C. Sang câu 29, từ câu 29 đến câu 34, thí sinh viết câu trả lời vào phần answer. Trí tuệ con người, trí tuệ nhân tạo như ChatGPT thì được tin tưởng sẽ là lợi ích cho việc tìm kiếm thông tin. Như vậy câu này mình chọn đây là một tính từ nha em. Như vậy chữ benefit mình chuyển là beneficial. Câu 29 là beneficial. Qua câu 30, Minh Thu, ứng cử viên người thi trẻ nhất, giành giải đặc biệt trong kỳ thi giọng ca tài năng.
Như vậy đây là người thi là contestant là 30. Contest. Rồi câu 31. Trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ đã tàn phá nhiều ngôi làng và nhiều người trở nên mất nhà cửa. Mất nhà cửa thì là mình dùng chữ homeless nha các em. Homeless. Rồi bây giờ tất cả ngôi nhà ở Thụy Điển thì được sưởi ấm bằng năng lượng mặt trời. Thì chỗ này mình chữ là tóm lại là nearly. Câu số 32 là near, anh chữ ly vô. Câu số 33. Chúng tôi khá cần làm một cái gì đó để cho khu phố của chúng ta. Như vậy kết luận rằng chúng ta cần làm điều gì đó cho khu phố của chúng ta. Như vậy câu 33 là in conclusion. Rồi câu 34. Chúng ta bỏ một số thời gian để lướt web, bởi vì tôi chỉ không biết cái trang web nào thì hữu dụng cho tôi. Như vậy đây spend thì mình đi với surfing, đi với verbing, cho nên 34 là mình chọn surfing. Rồi qua phần 6 các em. Năng lượng hạt nhân thì không chỉ mất mà còn nguy hiểm đối với môi trường của chúng ta. Như vậy 1 đây, 2 đây, 3 đây, 4 đây. Nuclear power is not only expensive but also dangerous to our environment. Câu số 36. Ban nhạc chủ nhà. Câu 36 là 1 ở đây nha em. 2 là start of the concert. Thứ 3 là by president. Số 4 là a master of their history. Như vậy 36 là 1, 2, 3, 4. Rồi qua phần 6. Viết câu trả lời sau theo cái cách khác mà để nghĩa nó hầu như giống với những câu in đã cho đây. Thay đổi cách mà bạn học từ vựng, bạn có thể cải thiện tiếng Anh của bạn. Như vậy cái câu 37 này mình bê nguyên xuống dưới đây các em, không thay đổi gì hết. If you change the way you learn vocabulary, you can improve your English. Như vậy mình bỏ chữ and này đi thôi, bê nguyên xuống cái câu này xuống và bỏ chữ and đi, hiểu chưa? Câu số 38. Robert mới nói rằng tại sao chúng ta không thu lượm những chai rỗng này cho việc tái chế. Thì Robert đề nghị rằng những chai rỗng này, bên nguyên này, những chai rỗng này nên được thu lượm cho việc tái chế. Như vậy 38 là Robert subject that Robert 38. Robert subject that
Those empty bottle. Empty bottle should be collected for recycling. Rồi câu số 39. Bởi vì Tom thì rất lười biếng nên anh ấy không thể có điểm tốt ở trường. Thì cái câu này mình nói là Tom thì rất lười biếng, thêm chữ sau vô đây, sau là vì vậy anh ấy không thể có điểm tốt ở trường. Tom is very lazy, so he can't get good marks at school. Rồi câu 40. Michael loves to play football after school. Michael đi thích chơi bóng đá sau giờ học. Thì câu số 40 này mình sẽ viết lại là Michael is fond of sau giới từ thì mình viết verb in nha em, playing. Playing football after school. Như vậy các em thân mến, cái đề thi tiếng Anh vào lớp 10 thầy trò mình cùng nhau giải đến đây là hết rồi các em ạ. Và thầy cũng xin chúc mừng các em đã thi xong 2 môn ngày hôm nay, và chúc các em ngày mai thi môn toán đạt thành tích tốt đẹp và có kết quả kỳ thi tốt đẹp để chuẩn bị bước vào lớp 10 nha các em. Chào tạm biệt các em.